quà tặng của một giáo viên đến người yêu thơ đường Lê Kim Giao. Nhân ngày 20 tháng 11, chả biết các trò của tôi nghĩ gì, nhưng tôi lại nghĩ về họ và có món quà nhỏ tặng người yêu thơ. Lời bình bài thơ Hồ Tây. Bồng bềnh khói nước phóng lô xô, lốm đốm thuyền câu bóng nhấp nhô, mõ gõ phương tan chùa Trấn Quốc, chương dung lá rụng phủ Tây Hồ. Hoa chen cố ngự xanh xanh liễu, nắng rẽ nghi tàm óng óng tơ. Một sớm thu sang hồ trở gió, ngàn năm khách đến kẻ tìm thơ. Tác giả Pierre Lucia Di Duyên Hùng. Mở. Hai câu mở bài giới thiệu một cách tế nhị hồ đẹp của Hà Thành. Bồng bềnh khói nước sóng lô xô, lốm đốm thuyền câu bóng nhấp nhô. Cái duyên là ở chỗ tác giả đưa ta vào một bức tranh vẽ phong cảnh đẹp, thực, lại vừa cực kỳ chính xác, vừa đầy xúc cảm nên thơ. Những chữ kép thật nhất quán, càng đọc càng thấy như hấp dẫn không thể rời. Chúng bổ sung cho bút pháp mơ hồ, ngầm như màn sương khói dâm đàm. Thật là ý tại ngôn ngoại đáng quan chiêm. Ta nên chú ý các chữ kép bồng bềnh, lô xô, lốm đốm, nhấp nhô, vân vân thường không chỉ chính xác mà tạo ra một độ dung văn học. Sang hai câu thực. Mõ gõ xương tan chùa Trấn Quốc, chương dung lá rụng phủ Tây Hồ. Hai câu thực cần tài. Tài làm câu đối, tài tả khắc họa với khoảng gần. Ở đây ta thấy bốn động từ được quan tâm đều có một sức nặng, sức truyền cảm ngang nhau. Gõ, tan, dung, dụng. Vừa tả thực sinh động như ta đang ở bên hồ này, vừa gợi cảnh phảng phất nỗi thoáng buồn của kẻ sĩ đương thời. Nếu bạn là kẻ sĩ xu thời đang được tung hô, chắc khó có cảm giác này. Tới hai câu luận. Bạn chớ có tả thực nữa, đừng bày hàng ở chợ, hãy rời xa ra, dùng cái tình nhìn lại cảnh hồ, nhân cách hóa hoa, liễu, nắng, tơ, cho chúng một hồn người đẹp đẽ. Hoa chen cố ngự xanh xanh liễu, nắng rẽ nghi tàm óng óng tơ. Tôi còn ngỡ ngàng vì không tin một người Việt xa Hồ Tây mấy chục năm còn gọi được cái tên cố ngự. Và không ít người, ngay cả bạn tôi, dân Hà Thành, cũng còn chưa biết chắc họ quen gọi cổ ngư. Thank you.
nắng rẽ nghi tàm. Một sớm thu sang hồ chờ gió, ngàn năm khách đến kẻ tìm